Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Trong tập trước, sau khi thấy ma tinh trong ma trì không cánh mà bay, nên đám người của Bảy Đại Vương Triều liền nghi ngờ là đám võ giả ở đây làm. Thế nên bọn họ muốn kiểm tra những trữ vật của tất cả mọi người ở đây, để xem là ai lấy đi ma tinh. Nghe thấy điều này, đám võ giả phổ thông kia kịch liệt phản đối ngay, thế là song phương liền diễn ra đại chiến. Chỉ thấy thân hình Hoành Thiên Kiêu lao vào đám võ giả, giống như sói lạc bầy dê vậy, chớp mắt đã xử lý hơn chục tên rồi. Đang hăng say chiến đấu, ánh mắt hắn liền quét qua hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, khi thấy hai người này đang nghiền ép mấy tên võ giả của Đại Càn Vương Triều, tức khắc hắn liền lao đến phát động công kích, lợi trảo trong tay được hắn ném ra, liền hóa thành một đạo lưu quang đánh đến hai người này. Về phía Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, do cảm nhận được nguy hiểm nên hai người lập tức quay lại phía sau. Khi thấy lợi chảo của Hoành Thiên Kiêu đang đánh tới, thì cả hai liền hợp sức để ngăn cản, thế nhưng hai người vẫn bị lợi chảo này đánh cho lảo đảo lui lại. Nhìn thấy hai người này có thể ngạnh kháng lợi chảo của mình mà không có chết, làm Hoành Thiên Kiêu có đôi chút kinh ngạc, hắn cười gằn nói, hai người các ngươi có chút ý tứ, rất tốt, hôm nay ta sẽ chơi đùa cùng các ngươi. Dứt lời, thân hình hắn liền lao lên hướng hai người đánh tới, mà đám võ giả của Đại Càn Vương Triều thấy vậy thì cũng xông lên đánh hội đồng luôn. Dưới công kích của đám người này, rất nhanh Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song đã rơi xuống hạ phong, hai người chỉ có thể liên tiếp lùi về phía sau mà thôi. Về phía đám võ giả khác, mặc dù nhân số đông gấp 3 lần đám võ giả của Đại Càn Vương Triều, thế nhưng hiện tại bọn họ mới là đội ngũ có thương vong nhiều nhất, liên tiếp bị đám võ giả của Bảy Đại Vương Triều đánh bại lui. Trong giờ phút này, có rất nhiều võ giả không muốn tiếp tục chống đối nữa, vì bọn họ nhận thấy, có tiếp tục đánh nữa thì cuối cùng vẫn bị võ giả của Bảy Đại Vương Triều chấn áp mà thôi, thế là cả đám liền quay người hướng lối ra của phế tích này lao đi. Nhưng đúng lúc đó, đột nhiên xuất hiện rất nhiều đạo bạch quang phóng lên cao, cuối cùng tạo thành một cái khốn trận, đem đám võ giả ở đây bao vây lại. Khốn trận vừa tạo thành, Lý Nguyên Thành cầm trong tay một cái trận bàn liền tiến lên, thanh âm lạnh như băng vang lên quát, đám dân đen của Bách Triều chi địa này, lại dám xem thường uy nghiêm của Bảy Đại Vương Triều chúng ta, hôm nay chúng ta sẽ đem tất cả bọn chúng chém giết, không cho tên nào rời đi cả. Đứng ở một bên, cảm thụ được trận pháp xung quanh làm Tần Trần cũng hơi sửng sốt, lúc đầu hắn dự định nhân cơ hội hỗn loạn để dẫn theo Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song bỏ trốn, thế nhưng hiện tại lại bị khốn trận bao vây, thì kế hoạch này đã không thực hiện được nữa rồi, xem ra chỉ còn cách mạnh mẽ đánh ra mà thôi. Vừa nghĩ đến đây, Tần Trần liền quay sang nhìn về phía Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, đã thấy hai người lúc này vô cùng nhếch nhác, trên thân thì xuất hiện mấy vết thương, liên tục bị Hoành Thiên Kiêu cùng đám võ giả của Đại Càn Vương Triều đánh lui. Thấy hai người này cũng không còn sức phản kháng, nên Hoành Thiên Kiêu liền tung ra đòn sát thủ, huyết sắc lợi trảo liền được hắn ném ra, lập tức hóa thành một đạo huyết quang đánh tới hai người. Về phía Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, do thân thể hiện tại đã bị thương, thế nên hai người cũng không kịp tránh né, chỉ có thể mắt mở trừng trừng nhìn huyết sắc lợi trảo lao tới mà thôi. Thế nhưng ngay khi lợi trảo kia sắp đánh trúng, thì một khối hắc sắc đại ấn từ phía sau lao lên, đem huyết sắc lợi trảo này đánh bay ra ngoài. Theo sau đó là thân ảnh Tần Trần xuất hiện chắn trước hai người, hắn nhìn chằm chằm Hoành Thiên Kiêu lạnh giọng hỏi, ngươi chính là một trong thập đại tân tú, Hoành Thiên Kiêu của Đại Vĩnh Vương Triều sao? Nghe Tần Trần nói vậy, Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song trong nháy mắt liền biết, đây là Tần Trần không muốn bại lộ thân phận, thế nên hai người vội vàng chắp tay nói, đa tạ thiếu hiệp xuất thủ tương trợ. Nhìn chằm chằm đại ấn trước người Tần Trần, ánh mắt Hoành Thiên Kiêu đột nhiên ngưng lại, rồi hắn lạnh giọng hỏi, ngươi là ai, đến từ vương triều nào? Tần Trần nghe vậy cũng không có trả lời, hắn liền truyền âm cho hai người Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song, bảo hai người lui lại, sau đó liền thôi động hắc sắc đại ấn hướng Hoành Thiên Kiêu đánh tới. Mà Hoành Thiên Kiêu thấy vậy thì lập tức ném ra lợi chảo của mình để ngăn cản, thế nhưng ngay khi va chạm xảy ra, thì lợi chảo của hắn tức khắc bị đại ấn của Tần Trần trấn nát, sau đó đại ấn cấp tốc lao tới đánh thẳng lên cánh tay phải của hắn, trấn cho cánh tay này tức khắc nổ tung, theo đó một cái nhẫn trữ vật từ trong huyết vụ bay ra, liền được Tần Trần thu vào tay. Một kích đã thương Hoành Thiên Kiêu, Tần Trần cũng không có dừng lại, hắn tiếp tục thôi động đại ấn, lần hai đánh tới. Lần này thấy đại ấn đánh tới, Hoành Thiên Kiêu liền bị dọa cho sợ tái mặt, lúc này hắn cũng không dám đón đỡ nữa, lập tức hắn liền lấy ra một tấm độn không phù rồi kích hoạt ngay. Tấm phù kia vừa được kích hoạt xong, thì đại ấn cũng nện xuống vị trí mà Hoành Thiên Kiêu vừa đứng, tức khắc một tiếng ầm vang lên, làm rung động cả quảng trường, thế nhưng sau đó lại không thấy có máu huyết chảy ra, hiển nhiên Hoành Thiên Kiêu đã được độn không phù truyền tống đi nơi khác rồi. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết Tần Trần có thoát khỏi đây được không, thì mọi người vào danh sách phát cuối video để theo dõi tiếp nhé.